Xin chào tất cả các bạn từ thủ đô Phnom Penh của Campuchia. Và hôm nay chúng ta sẽ đi khám phá một quốc gia láng giềng nữa của Việt Nam. Hiện nay mình đang đứng ở trước cửa cung điện Hoàng gia Campuchia. Một cung điện rất ấn tượng, rất hoành tráng. Đây là một quảng trường rất rộng và đẹp. Các bạn có thể thấy ở đây là người dân chờ với lại bồ câu, một điều mà hiếm thấy ở Việt Nam. Chắc ở Việt Nam nếu mà bò câu mà sống thả rông như này chắc là sẽ bị thịt hết. Ví dụ ở Myanmar cũng rất nhiều chó sống ngoài đường mà không bị giết. Đơn giản là vì người Myanmar không ăn thịt chó. Ngay cái đối diện cung điện này là sông Mekong. Cái đại lộ chạy dọc sông Mekong là nơi những người dân ra chạy bộ, tập thể thao. Và có rất nhiều quán bán hàng rong ở đây nữa. Và nếu muốn thì các bạn có thể đi du thuyền trên sông Mekong. Ấn tượng đầu tiên về thành phố Phnom Penh là một thành phố hiện đại trẻ trung, nhưng mà cũng không quá nhộn nhịp. Để di chuyển trong thành phố Phnom Penh, cách tốt nhất là các bạn có thể thuê tuk tuk. Và rẻ hơn nữa thì là thuê tuk tuk qua cái ứng dụng Grab, là một ứng dụng rất nổi tiếng ở Việt Nam. Mặc dù giao thông đây khá giống với giao thông Việt Nam, và thậm chí ở đây còn có thêm phương tiện giao thông nữa là tuk tuk, nhưng mà mình thấy là giao thông ở đây cũng không quá là nhộn nhịp, không quá là tấp nập. Cuộc sống ở đây có vẻ như là không quá vội vàng như ở Sài Gòn, mà không quá lững thững chậm chạp như ở bên Viêng Chăn của Lào. Có một cái gì đó ở giữa. Hiện nay mình đang khu chợ trung tâm ở thủ đô Phnom Penh. Mình đến đây vì cái trí tò mò nổi dậy và cái tinh thần ăn uống đang rất lên cao. Tại vì sao? Vì tương truyền ở đây có một món mà chỉ có ở Campuchia rất là đặc biệt. Biệt chúng ta sẽ tìm hiểu ngay là cái món gì. Và đây rồi mình đã tìm thấy món đó. Cái mục đích mình đến đây chính là cái thứ này. Các bạn hãy xem đây. Đây là món nhện rán, món nhện chiên hoặc nhện nướng rất nổi tiếng ở Campuchia. Các bạn hãy nhìn kỹ. Từng chú nhện rất là to, rất là béo. Lông lá đầy mình, chân tay sắp khắp nơi cả. Ngoài ra thì quán này người ta cũng bán một số loại côn trùng nữa mà mình đã giới thiệu cho các bạn trong cái video ẩm thực về Lào. Ví dụ như đây là con dế, và bên cạnh đó là châu chấu. À đây không phải châu chấu, là một con bọ nào đó. Bây giờ phải vào thử ngay xem là món này ăn như thế nào. Đây nhau mấy bay là này. Ôi mua bém con nó về từ đi kho lan nó đang. Và các bạn hãy xem đây, một con nhện vẫn còn nguyên, lông lá đầy mình. Mà không biết người ta có lọc cái bộ phận trong bụng ra không? Hình như là không, tại vì là mình thấy không có vết cắt vết cứa nào cả. Và bây giờ sẽ thử ngay xem mùi vị nó ra sao. Ôn cho anh ôn. Bạn vừa tưởng tượng đây không phải nhện mà là một chiếc đùi gà. Nhện này người ta nấu bằng sốt chua ngọt. Mùi vị không đến nỗi nào, nhưng mà các bạn có thể hiểu cảm giác của này như thế nào. Và bây giờ chiến thuật tiếp theo là ăn nhắm mắt lại. Cái đùi gà này rất là giòn. Nói chung là ăn được, ăn khá là ngon, với điều kiện là bạn không biết trước đây là con nhện. Khi ăn xong cái thứ động lại không, cái cảm giác là hơi sợ một chút, mà còn rất nhiều sạn trong mồm nữa. Không biết là xuất phát từ đâu, nhưng mà đây là điều mà các bạn bắt buộc phải thử ở Campuchia, tại vì là món nhện này chắc là không phải ở đâu cũng có. Như vậy là bây giờ có thể nói là chào mừng bạn nhện
đến với danh sách các món ăn mà mình đã được thử trên toàn thế giới. Và nói đến Campuchia thì không thể không nhắc đến cái nạn diệt chủng do phiến quân Khmer Đỏ thực hiện vào những năm 70. Hiện nay là mình đang ở một trong những nơi tưởng niệm như vậy, và bây giờ chúng ta sẽ đi tìm hiểu và đi thăm cái khu tưởng niệm này. Từ năm 1975 đến 1979, phiến quân Khmer Đỏ và đứng đầu là Pol Pot đã giết hại gần 1,8 triệu người dân Campuchia trong tổng số gần 8 triệu dân. Khu này hơn 40 năm trước, phiến quân Khmer Đỏ đã mang những người vô tội đến đây để xử tử, để giết hại. Và hiện nay người ta đã làm một khu tưởng niệm để người dân đến đây, khách du lịch đến đây có thể tìm hiểu về lịch sử, cái trang lịch sử đen tối này ở của Campuchia. Các bạn có thể thấy đằng xa kia là người ta đang trưng bày rất nhiều những cái hộp sọ của những người đã xấu số. Ở đây người ta ghi rất là chi tiết từng giai đoạn và những người vô tội bị mang đến đây. Đầu tiên họ mang bằng xe tải. Và khi được mang đến đây thì thông thường họ sẽ bị giết hại ngay. Tuy nhiên do số người quá nhiều nên quân đội Khmer Đỏ không thể giết hại ngay, mà họ có thể để sang ngày hôm sau. Ví dụ ở đây người ta ghi một ngày phiến quân Khmer Đỏ có thể giết đến khoảng tầm 300 người. Còn đây là cái nơi làm việc của những sĩ quan, của những người làm trong quân đội Khmer Đỏ. Những người này là những người liên quan trực tiếp đến việc ra lệnh và việc tiến hành các cuộc thảm sát. Còn đây là tàn dư của cái phòng chứa chất độc hóa học. Cái chất độc hóa học được dùng để, thứ nhất là để giết những người dân vô tội vẫn còn sống khi được mang đến đây, hoặc để khử cái mùi của những xác chết. Còn đây là một trong những cái ngôi mộ tập thể lớn nhất ở cái khu vực này. Ngôi mộ này, tại đây người ta tìm thấy xác của 450 nạn nhân bị thảm sát trong một cái quãng thời gian đó. Ở đây còn vô số các cái ngôi mộ chôn tập thể khác nữa. Khung cảnh xung quanh cái khu tưởng niệm này. Đây là những quần áo của những nạn nhân mà người ta đã tìm được khi khai quật các ngôi mộ tập thể. Ở đây chúng ta lại chứng kiến một ngôi mộ tập thể nữa. Các nạn nhân đây chủ yếu được chôn trong những mộ tập thể kiểu này. Và ngay bên cạnh đó là một cây cây. Và dưới gốc cây này những tên lính của phiến quân Khmer Đỏ đã giết hại trẻ con ở đây. Cái cây hiện nay vẫn còn tồn tại. Và tại ngôi mộ này thi thể của người xấu số bị trói buộc bằng dây để không thể chạy được. Các cuộc thảm sát thì diễn ra hơn 40 năm nay, và 40 năm thì không phải là một giai đoạn quá dài trong lịch sử. Do vậy mà khi vào đây xem thì cảm giác mọi cái vẫn còn rất hiển hiện, vẫn còn rất là rõ ràng, vẫn còn rất là cập nhật. Và cảm giác bây giờ khá là lẫn lộn, không biết nghĩ gì. Khi vào đây các bạn có cơ hội tìm hiểu về cái trang đen tối của lịch sử Campuchia. Và mình cũng đã đi thăm một vài cái trại tập trung, ví dụ trại tập trung Auschwitz ở Ba Lan do Đức Quốc xã lập lên để giết người Do Thái. Cũng kinh khủng, nhưng mà cái này thì... Và cái cảm giác khi đến đây cũng không khác gì nhiều so với cảm giác khi thăm cái trại tập trung Auschwitz ở Ba Lan. Cái độc ác của con người đúng là vô giới hạn. Việt Nam, ở Phnom Penh có một đài kỷ niệm liên quan đến Việt Nam, đó là đài kỷ niệm tình hữu nghị giữa Việt Nam và Campuchia. Tượng đài này là một người chiến sĩ Campuchia, một người chiến sĩ Việt Nam, và đằng trước họ là một người phụ nữ bồng con. Và ở dưới này có dòng chữ: tượng đài hữu nghị Campuchia Việt Nam được xây dựng để bày tỏ sự tri ân và ghi nhớ đối với sự hy sinh của nhân dân Campuchia vì sự nghiệp hòa hợp và thống nhất của đất nước Việt Nam trong suốt thập niên 60-70, và bày tỏ sự tri ân và ghi nhớ đối với sự hy sinh của quân đội và nhân dân Việt Nam vì sự nghiệp giải phóng nhân dân Campuchia thoát khỏi chế độ diệt chủng Campuchia Dân Chủ vào thập niên 70-80. Và có lẽ là Campuchia là quốc gia duy nhất mà nơi mà có cái đài tưởng niệm tình hữu nghị giữa Việt Nam và một quốc gia khác. Hình như ở Lào cũng còn không có.
Và cái đài kỷ niệm này được đặt trong một cái công viên rất là thoáng đãng, rất là rộng rãi và cũng rất đẹp ngay ở trung tâm của thủ đô Phnom Penh. Và trong lịch sử thì mối quan hệ giữa Việt Nam và Campuchia cũng xảy ra không ít các biến cố. Và tiện đây mình sẽ đi hỏi một vài người Campuchia xung quanh đây xem là họ nghĩ gì về Việt Nam chúng ta. What do you think about Vietnamese people? You know, like sometimes some of them are good, sometimes some of them bad. Like I don't know, because my people, this is they just don't like Vietnam people. I don't know. Only like they just take our stuff, our thing, or whatever, like and our job too, you know. Really? Yeah, you know, like not so like if they come just like tourists like you, not gonna problem. But sometimes they just come and stay and live here. But now the government they give like certificate for them to like live for normal, like a normal people. I mean like a citizen like Khmer people too. So this is like the problem with us. And now one guy he tried to fight. I mean it's not fight, but again the law that not allow the Vietnam people to stay and live here, and they have like benefit like us, can loan money from the bank and many things that Vietnam can do like the same Khmer people. But this is the bad. It's not good. Okay. Yeah, bad idea So- forever. I don't want like they has the right the same Khmer people. I mean like You don't like that? yeah. But right now they don't have the same rights as it. No, not yet. Don't like when they have the rights like Khmer people on our like our country. Okay. They're just bad. That's bad. Yeah. You don't like them. Yeah, I don't like Why? them. For example, Kandal market they have many Vietnam people, so like sell stuff, and they just speak like Vietnam inside there. I mean like that's market. So some of them like they don't speak Khmer at all, but they just make a business over here. This is like I don't like this kind of steal the shop, and this is the bad idea for like make a business here. I mean like we can make the business like other people, but not just stay here and what I'm trying to say, do this, do that, up to them. No, like this is not good. Okay. Yeah, they just come here and make the business by themselves. So some of them allow from the government, some of them no. Yeah, so the tax they don't pay with the government. So yeah. But for me, I don't like. For me, yeah, many people they are like the Vietnamese. I think so. But for me, I don't like. You don't like Vietnamese people. Yeah, I don't like. I know before the Vietnamese they support Cambodia just like in the Pol Pot in the Pol Pot, yeah, and many things before. Yeah, I know. And well, right now in Cambodia, there's a lot of Vietnamese people living here, right? And what do you think about them? For right now, it's okay. I don't want to talk a lot of the thing of Vietnamese. Yeah. Thank you very much for your honest opinion. Yes, thank you. Và ngoài ra ở đây mình cũng nói chuyện với một vài người Campuchia khác mà người ta không đồng ý để lên hình. Do vậy và cái ý kiến của người Campuchia về người Việt Nam mình cũng rất là rõ ràng rồi. Thế nên là mình sẽ không hỏi thêm một người nào nữa. Mong các bạn tự nhận xét. Về đêm thì khung cảnh ở các con phố trung tâm ở thủ đô Phnom Penh thay đổi hoàn toàn. Những con phố này chủ yếu là người nước ngoài sống ở đây, do vậy mà các dịch vụ giải trí cũng rất là phổ biến, cũng rất là nhiều. Và bên cạnh đó thì có những bé gái rất nhỏ tuổi vẫn phải đi bán hàng rong. Các quầy bar, các quán xá hoạt động hết công suất.
Và những cô gái đang ngồi chờ khách. Người nước ngoài đến đây chủ yếu để mua vui. Như các bạn thấy đây, một gái rất trẻ đang chuẩn bị lên xe cùng một người khách nước ngoài. Cái cảnh tượng rất là đối lập. Các bạn thấy ngay đằng sau kia là những cô gái đang ngồi đợi khách. Còn ở bên hè phố này là những em bé rất là nhỏ tuổi phải đi bán từng cái bông hoa sen một, từ cái ngó sen một. Cô bé này chỉ vào bụng, chỉ vào mồm là đói. Ok, bây giờ mình sẽ mua cho cô bé một cái gì đó để ăn. Rất đáng thương, rất tội nghiệp, chỉ 5-6 tuổi tôi đã phải đi bán hàng vào buổi tối như này cùng anh trai. Và đó là một chút cảm nhận của mình ở thủ đô Phnom Penh của Campuchia. Hẹn gặp lại các bạn với những trải nghiệm ở các quốc gia tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.